Estin 660. Máy ăn rất đẹp các bạn. Máy rất ít dùng nhá. Ô sáng quắc luôn. Bác nào mua vui lòng alo em nhé. Máy rất hơi rất căng này bác này. Ốp lốp. Giờ sẽ test tiếng nổ cho bác nghe nhé. Bác nào mua vui lòng alo em. Hơi nặng quá.